Tái hợp sau 4 năm ly hôn. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh quyết định hòa hợp cùng nhau chăm con. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã ly hôn 4 năm và đã ngầm hiểu trong việc nuôi dạy con cái. Một mình chăm sóc em bé trong bệnh viện, và xe bảo mẫu giao trong vài giây, được ca ngợi là sách giáo khoa cho cha mẹ ly hôn. Thỏa thuận được chi tiết đến phân công lao động cho việc kén ăn và thương tích, và họ phải cùng nhau đi nghỉ, chứng minh bằng hành động rằng trách nhiệm quan trọng hơn tình cảm. Cư dân mạng. Tình yêu có thể vượt qua hình thức hôn nhân, để trẻ em có thể tin vào tình yêu và không bị mắc kẹt trong quá khứ. Vào ngày 10 tháng 4 năm 2025, một cảnh không có ranh giới nhưng ấm áp đã quét qua toàn bộ mạng lưới đã được dàn dựng trước một bệnh viện nhi ở Thượng Hải. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, những người đã ly hôn 4 năm. Với sự hợp tác nuôi dạy con cái suôn sẻ. Cuộc sống thường ngày không có hào quang của một ngôi sao. Chỉ có tình yêu của người cha và bổn phận của người mẹ đan xen, được cư dân mạng gọi là minh họa sách giáo khoa về cha mẹ ly hôn trong ngành giải trí. Người cha ấm áp về Phùng Thiệu Phong. Chế độ vì ông bố đơn thân trong bệnh viện. Chiều hôm đó, Phùng Thiệu Phong xuất hiện trong bệnh viện với phong thái kín đáo, đeo khẩu trang và đội mũ bóng chày. Một mình bế cậu con trai 5 tuổi Xiang Xiang trong suốt quá trình đăng ký và tư vấn. Từ việc ngồi xổm ở khu vực chờ để dỗ em bé đến xếp hàng ở cửa sổ thanh toán, anh đều tập trung canh chừng. Thậm chí còn ngồi xổm dưới đất để dùng sách tranh để đánh lạc hướng sự lo lắng của đứa trẻ. Những người chứng kiến tiết lộ rằng Phùng Thiệu Phong không chỉ chủ động chạy việc vặt mà còn cẩn thận ghi chép lại các chỉ định của bác sĩ. Xin hãy nhắc nhở chúng tôi nhiều hơn về thời gian uống thuốc. Cảnh tượng này khiến cư dân mạng thở dài, hóa ra vị chủ tịch hống hách này lại là một siêu bố ở chốn riêng tư. Hợp tác chính xác của Triệu Lệ Dĩnh, bàn giao ngầm trong xe bảo mẫu. Sau khi đứa trẻ được điều trị y tế, một chiếc xe bảo mẫu màu trắng đã dừng lại bên lề đường đúng giờ. Sau khi cửa xe mở ra, bảo mẫu của Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng xuống xe chào đón anh. Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng đặt đứa trẻ vào xe, cẩn thận nhắc nhở, nhớ đo nhiệt độ và uống cháo trước khi đi ngủ nhé. Toàn bộ quá trình diễn ra chưa đầy 30 giây, hai người không hề giao tiếp nhưng lại tràn đầy sự hiểu ý. Sau khi cảnh này được chụp lại, cư dân mạng đã nói đùa, với mức độ hợp tác này, đề nghị Cục Dân Chính trực tiếp trao tặng huy chương hợp tác. Họ đã xoay sở thế nào để nuôi con mà không đổ vỡ sau 4 năm? Từ chia tài sản đến chia thời gian. Theo những người hiểu biết về vấn đề này, thỏa thuận ly hôn của hai người đã thiết lập cụ thể một lịch trình nuôi dạy con. Bao gồm cả việc đón và trả theo thứ tự chẳng lẽ, và thay phiên nhau bầu bạn trong học kỳ và kỳ nghỉ. Những ngày lễ và sinh nhật quan trọng phải cùng nhau tham gia. Thông tin y tế được chia sẻ theo thời gian thực, thậm chí đến mức Triệu Lệ Dĩnh sẽ dẫn đầu khi con kén ăn, Phùng Thiệu Phong sẽ xử lý chấn thương thể thao. 2. Ý thức về ranh giới và ý thức trách nhiệm cùng tồn tại. Trong 4 năm, cả hai chưa bao giờ công khai chỉ trích nhau, và chưa bao giờ nhắc đến nhau trên các nền tảng xã hội. Phùng Thiệu Phong tập trung vào các dự án phim và truyền hình, còn Triệu Lệ Dĩnh đã chuyển sang làm nhà sản xuất, nhưng bất cứ khi nào con bị ốm hoặc tham gia các hoạt động ở trường, họ luôn có thể được nhìn thấy khi cùng nhau tham gia chuyến lưu diễn cha mẹ con cái của Disney năm 2024 và buổi biểu diễn lớp học sở thích đầu năm 2025. 3. Mối quan hệ mới của cha mẹ trưởng thành. Các nhà tâm lý học phân tích rằng mô hình của Phùng và Triệu đã phá vỡ nhận thức truyền thống rằng ly hôn đổ vỡ mối quan hệ. Họ đã tháo gỡ vai trò của cha mẹ khỏi danh tính của đối tác thông qua sự phân công lao động rõ ràng và giao tiếp hiệu quả. Điều này không chỉ ngăn trẻ em tham gia vào các cuộc tranh chấp của người lớn mà còn duy trì môi trường phát triển ổn định. Cuộc ly hôn thân thiện này đang được các bậc phụ huynh trẻ bàn tán sôi nổi. Phản ứng của công chúng, từ ăn dưa đến y học hỏi. Sau khi tin tức được tiết lộ, các cha mẹ ly hôn có thể cùng nuôi dạy con cái tử tế đã trở thành chủ đề tìm kiếm nóng. Cư dân mạng đã tóm tắt 3 tiết lộ chính.
So với việc công khai chỉ trích các gia đình nổi tiếng như Vương Tiểu Phi, Phùng và Triệu đã dùng hành động của mình để chứng minh rằng không vu khống và không đổ lỗi là cách bảo vệ tốt nhất cho con cái. Sự hiểu ngầm đến từ sự tôn trọng. Mặc dù cả hai có tính cách khác nhau, Phùng Thiệu Phong tinh tế và nhạy cảm, Triệu Lệ Dĩnh táo bạo và mạnh mẽ, họ luôn ưu tiên nhu cầu của con cái. Tình yêu có thể có nhiều hình thức khác nhau. Không nhất thiết phải tái hôn để cho con cái một gia đình trọn vẹn, và việc cùng nhau nuôi dạy con cái cũng có thể truyền tải cảm giác an toàn. Cuộc sống đôi của Phùng Thiệu Phong. Kỹ năng cân bằng giữa một người cha và một diễn viên. Gần đây, Phùng Thiệu Phong đã dành thời gian cho con mình trong quá trình quay đám cưới của bạn thân tôi hai. Và được đoàn làm phim gọi là người mẫu trên phim trường. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh dành cũng hạn chế xuất hiện để tập trung vào việc nuôi dạy con cái. Cả hai đã sử dụng sự cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình để thể hiện một khả năng khác cho người lớn. Nhiều người hy vọng hai người sẽ tái hôn trước đó. Nhưng nỗ lực chung của hai người lần này đã cho mọi người thấy một loại sự đàng hoàng vượt ra ngoài việc tái hôn. Có lẽ cuộc sống hiện tại là tốt nhất. Phùng Thiệu Phong là một thế hệ thứ hai giàu có điển hình. Anh bước vào ngành giải trí chỉ vì tình yêu với diễn xuất, sau đó vào Học viện Sân khấu Thượng Hải để học diễn xuất. Phùng Thiệu Phong cũng học rất giỏi ở trường, thậm chí sau khi tốt nghiệp, giáo viên muốn anh ở lại trường làm giáo viên, nhưng anh không chấp nhận lời mời này. Suy cho cùng, anh bước vào giới này chỉ để đóng phim. Lúc đầu, Phùng Thiệu Phong đóng rất nhiều thiếu gia, nhưng không ai trong số họ khiến sự nghiệp diễn xuất của anh có bước tiến lớn. Anh mới nổi tiếng chỉ sau một đêm với vai chính trong Hoàng Cung. Mặc dù Internet khi đó chưa phổ biến, nhưng anh đã trở nên nổi tiếng khắp cả nước. Thậm chí những tác phẩm tiếp theo như Họa Bì 2 và Lan Liên Kinh cũng khiến sự nghiệp diễn xuất của anh thăng tiến không ngừng. Tuy nhiên, so với sự nghiệp thành công, lịch sử tình yêu của Phùng Thiệu Phong có thể nói là rất phong phú, anh thậm chí còn có mối tình với các nữ diễn viên như Nghê Ni và Lâm Vân. Anh và Nghê Ni gặp nhau tại tuần lễ thời trang. Họ dần nảy sinh tình cảm với nhau vì có chung chủ đề, sau đó họ thể hiện tình cảm trước công chúng. Người ta nghĩ rằng cả hai sẽ kết hôn. Nhưng mối quan hệ đã kết thúc vì mẹ của Phùng Thiệu Phong muốn Nghê Ni từ bỏ sự nghiệp và tập trung vào gia đình sau khi kết hôn. Khi tình yêu và sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong đang tiến triển, Triệu Lệ Dĩnh vẫn cha nhỏ trong các đoàn phim khác nhau để có cơ hội. Trước khi bước vào ngành giải trí, Triệu Lệ Dĩnh làm trợ lý bán hàng. Sau đó, tình cờ cô tham gia một cuộc thi và giành giải quán quân trong nhóm của Phùng Tiểu Cương, và ký hợp đồng thành công với Hoa Nghị huynh đệ. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu với một vai nhỏ lúc đầu. Và hầu hết các vai cô đảm nhận trong phim đều là vai phụ nhỏ. Phải đến năm 2011, cô mới được mọi người nhìn thấy đóng cặp với Ghi Thanh Nhi trong Tân Mỹ Nhân Công Chúa. Sau đó lại truyền kỳ Lục Trinh năm 2013, Hoa Du Ký năm 2015, cũng như truyền kỳ Sở Sâm, Công Chúa Mật Thám, Lướt Sóng Gió, vân vân. Những tác phẩm này chắc chắn là những tác phẩm phi thường. Triệu Lệ Dĩnh được mọi người nhớ đến sâu sắc và đã trở thành một nữ diễn viên được yêu thích. Và Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên hợp tác. Nhưng sự khác biệt về địa vị giữa hai người vào thời điểm đó là rất rõ ràng. Phùng Thiệu Phong là nam chính, trong khi Triệu Lệ Dĩnh chỉ là một cô hầu gái nhỏ. Họ thực sự quen nhau vào năm 2016. Khi họ cùng hợp tác trong Tây Du Ký, Vương quốc của phụ nữ. Tác phẩm này khiến hai người trở nên quen thuộc với nhau, và lần hợp tác thứ hai vào năm 2017, bạn có biết nó nên xanh, béo, đỏ và gầy không, đã khiến mối quan hệ của họ ấm lại. Năm 2018, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chính thức công bố tin tức kết hôn. Khi đó, tin tức này có thể nói là chấn động toàn bộ cộng đồng mạng, nhưng họ vẫn gửi lời chúc phúc. Hai người cũng đã có một cậu con trai đáng yêu sau khi kết hôn. Tuy nhiên, điều 3 năm kết hôn,
và có rất nhiều ý kiến khác nhau trên Internet về lý do ly hôn của họ. Nhưng trên thực tế, Phùng Thiệu Phong cũng đã đề cập trong một cuộc phỏng vấn trước đó rằng thực ra tính cách của họ có sự khác biệt rất lớn. Phùng Thiệu Phong là người tình cảm, trong khi Triệu Lệ Dĩnh là người lý trí. Kết hợp với một số lý do khác, cuộc hôn nhân của họ cuối cùng đã kết thúc. Tuy nhiên, sau khi ly hôn, hai người vẫn yêu thương con trai như trước, và sẽ không làm tổn thương trái tim của đứa trẻ. Cách nuôi dạy con cái của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không chỉ phá vỡ định kiến của công chúng về hôn nhân của người nổi tiếng mà còn phản ánh hướng tiến hóa của các mối quan hệ gia đình hiện đại. Tình yêu có thể vượt qua hình thức hôn nhân và trách nhiệm có thể vượt qua rạn nứt tình cảm. Như cư dân mạng đã nói, những bậc cha mẹ tốt nhất là những người để con cái tin vào tình yêu.